Kinh-Mác, một thương hiệu triệu niềm tin. Vâng, xin kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính và chào mừng anh em đã quay trở lại với tổng kho máy nhôm lớn nhất Việt Nam của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh-Mác chúng tôi. Và ngày hôm nay tôi sẽ mang đến cho anh em một dòng máy đang là dòng máy mới nhất của tháng 9 năm 2019 nhưng lại đang là dòng máy bán chạy nhất hiện nay trên thị trường và đã được công ty của chúng tôi phân phối ở khắp 63 tỉnh thành trên toàn quốc. Thì tại sao dòng máy này lại đang là dòng máy có thể bán chạy nhất ở trên thị trường hiện nay, mặc dù là dòng máy mới nhưng lại được bán chạy nhất? Bởi vì rất nhiều anh em đã từng tham khảo qua rất nhiều dòng máy và nhiều anh em đã khẳng định được chất lượng của dòng máy này là dòng máy đang dẫn đầu về chất lượng so với các dòng máy khác trên thị trường. Vì thế rất nhiều anh em đã lựa chọn. Sau đây tôi sẽ giới thiệu với anh em về dòng máy này. Như anh em có thể thấy là ở kho của chúng tôi hiện tại thì cũng có rất nhiều dòng máy cắt nhôm hai đầu. Đó, nhưng mà hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em về dòng hàng này. Đây là máy cắt nhôm hai đầu dòng hàng 08S mang thương hiệu là Fentech. Như anh có thể nhìn thấy, đây là dòng hàng Fentech thì là dòng hàng cao cấp của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh-Mác chúng tôi, và với dòng 08S này thì hiện tại đang là dòng máy bán chạy nhất trên thị trường hiện nay. Sau đây là tôi sẽ đi vào tổng quan chi tiết và những thay đổi cải tiến mới của dòng máy này để anh em có thể hiểu rõ tại sao rất nhiều anh em ở trên khắp cả nước đã lựa chọn dòng máy này để sản xuất cửa nhôm. Đầu tiên là tôi sẽ đi về tổng quan của máy. Thì máy sẽ có tổng chiều dài là 5m2 từ đầu tủ điện cho đến cuối thân máy. Thì với toàn bộ khung được làm bằng tôn thép dày 2 ly và được sơn là sơn tĩnh điện toàn phần. Kể cả khung gầm bệ máy tất cả đều được sơn là sơn tĩnh điện để đảm bảo cho anh em về vấn đề về khung bệ của máy là sẽ không bị han rỉ sau thời gian là anh em sử dụng lâu dài. Thì tiếp theo là về vấn đề quan trọng nhất của một con máy cắt hai đầu, đó là hai đầu máy, chính là về motor và lưỡi cắt. Thì máy sẽ có sử dụng motor, hiện tại ở đây chúng tôi sử dụng nâng cấp lên sử dụng là motor vuông công nghệ của Italia. Thì motor vuông này có cái ưu điểm gì so với những loại motor tròn thông thường? Thì motor vuông thì sẽ có hệ thống tản nhiệt tốt hơn, mát hơn, chạy êm hơn và sẽ độ bền và độ ổn định sẽ cao hơn so với những dòng motor tròn trước đây. Tiếp theo là về lưỡi cắt, thì ở đây tôi sẽ đưa lưỡi cắt ra để cho anh em xem. Lưỡi cắt ở đây được chúng tôi sử dụng là lưỡi cắt Wagen đường kính 450 công nghệ của Nhật Bản. Đây như em có thể thấy, đây là có thương hiệu Wagen được khắc laser in chìm ở trên thân lưỡi luôn, đảm bảo là lưỡi chuẩn, lưỡi xịn 100%. Thì với mỗi đầu máy là một motor vuông công suất 2,2 kW và lưỡi cắt Wagen đường kính 450 này, thì máy cắt nhôm hai đầu 08S Fentech của chúng tôi đảm bảo cho anh em cắt được tất cả các hệ nhôm đang có trên thị trường hiện tại, từ nhôm cỏ, nhôm mỏng cho đến những loại nhôm sinh pha dày 2 ly, 2 ly 2 thì máy này sẽ cắt được tất và không có một loại nhôm nào có bị hiện tượng là nổ nhôm, móp nhôm hay bị ba vía cả. Tiếp theo là về ở phía đầu máy, thì máy sẽ quay được hai góc là góc 45 độ và góc 90 độ. Toàn bộ đầu máy sẽ được đặt trên là hai tấm thép nguyên tấm như thế này, cực kỳ dày và đã được nhiệt luyện chống cong vênh để đảm bảo cho anh em là quá trình chuyển góc của đầu máy khi đặt trên bệ đỡ bằng thép này sẽ được ổn định hơn, chính xác hơn so với những loại bệ đỡ gang thông thường. Ở mỗi đầu máy chúng tôi sẽ thiết kế cho anh em là hai cái máng trượt DC như anh có nhìn thấy ở đây, độ dốc rất chi là cao để cho anh em là khi anh em cắt nhôm thì khi anh em cắt xong thì DC của nhôm sẽ tự động trượt xuống, sẽ tránh tình trạng là DC bị hút vào lưỡi gây nổ nhôm, móp nhôm hoặc là gây văng bắn DC gây nguy hiểm cho anh em hoặc là gây me lưỡi. Ở mỗi đầu máy thì sẽ có piston kẹp, thì đầu máy số 1 sẽ có một piston kẹp và đây sẽ có hai piston kẹp. Piston kẹp số 2 để khi anh em cắt những cây nhôm dài thì sẽ là tránh tình trạng là đầu cây nhôm bị ngửa ra. Đây là hệ thống bảng điều khiển của máy. Bảng điều khiển của máy thì sẽ có tất cả là những nút điều khiển riêng biệt cho từng đầu máy, trái phải hoặc là cả hai đầu máy. Kẹp piston, khởi động motor, tất cả đều được sử dụng chuyển hóa sang tiếng Việt để anh em dễ dàng sử dụng và được bọc cao su, tránh tình trạng là mạt nhôm hoặc dầu làm mát bay vào rơi vào bảng điện gây chập cháy. Máy thì đã tích hợp thêm là hệ thống chốt hãm hơi ở đầu máy số 2 để anh em chốt đầu máy số 2 chính xác về kích thước hơn và tiện lợi hơn. Thước thì được sử dụng là thước inox và được bọc nẹp nhôm bảo vệ chống phồng rộp thước hoặc là chống bị phai mờ theo thời gian. Ở đầu máy số 2 là đầu máy di chuyển, thì ở chỗ
trục vào với đường ray này thì sẽ được bọc là bọc cao su. Đó, để tránh cái tình trạng là những cái màn nhôm như thế này nó sẽ rơi vào cái phần trục bi ở trong này để làm kẹt cái đầu máy số 2 của anh em, thì sẽ được bọc một lớp cao su ở đây để gạt cái màn nhôm đi. Như dây trục ở đây là sẽ là dây trượt là dây phi 40, dây đặc là đặt liền thân liền bệ. Đó. Tiếp theo là hệ thống lắp chụp. Lắp chụp thì được cải tiến là lắp chụp lên xuống theo dây mang cá, để thứ nhất là tiết kiệm diện tích cho anh em, và thứ hai đảm bảo an toàn cho anh em trong anh em khi anh em thi công sản xuất, là tránh hiện tượng bị đề xê văng bắn vào người gây nguy hiểm cho người sử dụng. Tiếp theo là tôi sẽ giới thiệu với anh em về hệ thống điện của máy. Thì đây là tủ điện của máy. Thì tủ điện của máy tất cả các linh kiện điện như anh có thể nhìn thấy. Đó, tất cả đều được đồng bộ của hãng Chin. Thì sử dụng linh kiện điện đồng bộ sẽ đảm bảo an toàn và ổn định hơn. Sẽ có đầy đủ các hệ số an toàn. Ví dụ đây là cục chống đảo pha. Cục chống đảo pha để tránh tình trạng quay ngược lưỡi. Khi nào anh em điện của anh em bị đảo pha thì cục chống đảo pha này sẽ ngắt toàn bộ hệ thống điện của anh em. Đó, thì anh em sẽ không thể vận hành máy được và anh em sẽ đảo pha lại để đảm bảo an toàn cho anh em. Đây là automat, cầu chì, khởi động từ. Tất cả dây điện được đi của chúng tôi được đi dây bọc, và đây là dây lõi đồng 100%. Dây được đi rất ngăn nắp, cực kỳ là dễ sửa chữa sau này. Ngăn ở dưới sẽ là ngăn van điện tử, ngăn để điều khiển hơi. Máy sẽ sử dụng một loại cốc lọc khí to ở đây, đặt ở phía ngoài của máy để anh em có thể cắm đường hơi vào đây. Đây là đồng hồ đo áp suất, và anh em có thể bơm dầu vào cốc lọc khí này để bôi trơn cho những cái piston của mình. Phía sau đầu máy đây như anh em nhìn thấy thì cũng là một tấm thép nguyên tấm cực kỳ dày để đỡ đầu máy ở phía sau như tôi đã nói trước đây. Và piston, đây là piston chuyển góc của máy. Piston chuyển góc thì sẽ là một piston nằm ngang như thế này. Và máy sẽ chuyển góc hoàn toàn bằng piston này, không sử dụng bánh răng như dòng máy 08 cũ có hiện tượng là kênh kẹp bánh răng. Và đây là hai cái ốc chỉnh góc. Đó, thì anh em căn chỉnh góc cắt rất chi là dễ dàng bằng hai cái ốc chỉnh góc này. Hệ thống piston đẩy lưỡi thì vẫn được tích hợp là một piston dầu và một piston khí để đảm bảo hành trình lưỡi đi ra đi vào trơn tru hơn, mượt hơn và đảm bảo về mặt cắt cho anh em. Như vậy là tôi vừa giới thiệu với anh em về tổng quan và những chi tiết và những điểm khác biệt của dòng máy cắt nhôm hai đầu 08S Fentech này. Và đó là lý do vì sao rất nhiều anh em đã lựa chọn dòng máy cắt nhôm hai đầu 08S Fentech này để sản xuất cửa nhôm. Vậy còn bây giờ là tôi sẽ tiến hành là thao tác vận hành cắt thử một phôi nhôm để cho anh em có thể thấy được về quá trình hoạt động của máy và về mặt cắt của máy. Phôi nhôm ở đây tôi sử dụng là phôi nhôm sinh pha dày 2 ly. Đó, cũng là một trong những loại nhôm dày và cứng nhất thị trường hiện nay. Anh em mở chốt hãm hơi để lấy kích thước. Khi lấy được kích thước rồi anh em chốt hãm hơi lại để chốt đầu máy số 2 cực kỳ là chắc chắn. Sau đó là anh em kẹp phôi. Chúng ta khởi động motor. Như vừa rồi anh em có thể thấy là motor vuông của chúng tôi theo công nghệ của Italia thì hoạt động cực kỳ là êm ái. Và đây là thành phẩm khi anh em cắt nhôm sinh pha dày 2 ly ở cả hai góc cắt. Đây là góc cắt 90. Đó, anh em có thể nhìn thấy là vết cắt là cực kỳ sáng mịn, không hề có một chút ba via, là không hề gây mổ nhôm móp nhôm. Đây là vết cắt ở góc 45 độ. Đó, anh em có thể nhìn thấy là góc cắt là cực kỳ sáng mịn. Thì về vấn đề về mặt cắt này thì công ty của chúng tôi sẽ có chế độ bảo hành cho anh em về lưỡi cắt, không như những cái dòng máy phổ thông, những dòng máy rẻ tiền thì không được bảo hành về lưỡi cắt. Thì công ty của chúng tôi vẫn sẽ bảo hành cho anh em về lưỡi cắt. Trong trường hợp lưỡi cắt bị lổ nhôm, móp nhôm, ba via thì công ty của chúng tôi sẽ tiến hành đổi lưỡi mới cho anh em. Chế độ bảo hành là 1 đổi 1. Và toàn bộ máy thì sẽ được bảo hành trong vòng 2 năm. Khi có lỗi thì sẽ có kỹ thuật đến tận nhà của quý vị để sửa chữa, bảo hành, bảo dưỡng cho anh em.
Thì vừa rồi là tôi vừa giới thiệu với anh em về máy cắt nhôm 2 đầu 08S thương hiệu Fentech, đang là dòng máy bán chạy nhất trong năm 2019 của công ty chúng tôi. Thì như anh có thể thấy là trong kho của chúng tôi thì có thể có rất nhiều các dòng máy cắt nhôm 2 đầu khác với đủ tầm giá, mức giá để anh em có thể tham khảo và anh em cân đối về tài chính của mình. Hoặc là những loại máy làm cửa nhôm khác như máy phay đầu đố, máy ép góc, máy đột dập và máy đan khí thì bên công ty của chúng tôi đều có đầy đủ. Và công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kinh Mác của chúng tôi thì có chi nhánh ở cả 3 miền Bắc Trung Nam, đó là ở Hà Đông, Hà Nội, ở Liên Chiểu, Đà Nẵng và ở phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Thì nếu như anh em có nhu cầu đầu tư máy móc hoặc là tư vấn báo giá thì anh em có thể liên hệ trực tiếp số điện thoại ở trên màn hình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại anh em.